Ví điện tử ngân lượng.vn và Ngân hàng Cổ phần Thương mại Kỹ thương Việt Nam Techcombank đã chính thức ký kết hợp tác nhằm đem lại cơ hội thanh toán trực tuyến dễ dàng cho khách hàng. Theo đó, khách hàng có thể sử dụng thẻ ghi nợ nội địa Techcombank Fast Access, thẻ ghi nợ quốc tế Techcombank Visa Debit hoặc dịch vụ ngân hàng trực tuyến Fast iBank của Techcombank để chuyển tiền hoặc thanh toán trực tuyến với ngân lượng.vn. Hiện tại Ngân lượng đã có khoảng 200.000 tài khoản ví điện tử, kết nối với 6 ngân hàng tại Việt Nam. Dự kiến Ngân lượng sẽ tiếp tục mở rộng hệ thống liên thông với toàn bộ các ngân hàng ở Việt Nam trong thời gian tới.